Nói cái này thô nhưng thực tế vãi, đã nghèo rồi còn không đẹp, nhưng vẫn quyết định sinh con thì chính là vừa hủy hoại cuộc đời nó, vừa triệt luôn đường sống của nó. Nó đâu có nhu cầu muốn sinh ra trong hoàn cảnh nghèo khó, ngoại hình xấu xí suốt đời và số mệnh phải cố gắng gấp trăm ngàn lần người khác từ khi chào đời đâu nhỉ? Giống chỉ biết đổ lỗi cho số phận vậy. Vậy từ xưa ông bà cha mẹ giàu hay gì, cuộc đời đâu phải cũng được may mắn sinh ra giàu có. Cái tư duy lệch lạc, chỉ muốn ngồi ăn không công sức của bố mẹ cũng dành cho mày hết tình yêu thương còn gì, còn vật chất thì tự mà kiếm mà ăn chứ. Cứ như mày thì Việt Nam này đã chẳng có đứng lên chống lại thực dân Pháp, đúng là sướng quá các mày bị điên à.